Sau khi Như Ý qua đời, Du Phi và Uyển Tần liên hợp để Càn Long bắt đầu nghi ngờ lệnh ý Hoàng Quý Phi. Uyển Tần rời khỏi Dưỡng Tâm Điện vào lúc bình minh, mệt mỏi ngồi trên chiếc kiệu nhỏ mà quay về, liền thấy Hải Lan đợi mình ở trong cung. Nàng nhẹ nhàng nói: cả đời này của muội chưa từng được nói chuyện với hoàng thượng nhiều như vậy, nhưng hoàng thượng vẫn nguyện ý nghe muội nói lâu như vậy. Hải Lan nhìn nàng, nhẹ giọng cười nói: đó là do lời nói của muội rất êm tai, khiến hoàng thượng thích nghe. Uyển Tần tựa đầu vào bên vai Hải Lan: những lời đó đều là do tỷ tỷ bức ta nói, nhưng bị tỷ tỷ bức bách một lần như vậy, thật sự là thống khoái. Muội chưa từng có cảm giác thống khoái như vậy. Muội thích ai, chán ghét ai cũng đều nói xong rồi. Nếu bị hoàng thượng cho người lôi ra ngoài chém đầu, muội cũng không hối hận. Hải Lan trầm tĩnh vuốt ve khuôn mặt nàng, thần sắc ung dung. Thanh âm của muội thật sự là dễ nghe. Người mãn trong cung chỉ có muội mới nói lời dễ nghe như vậy. Hoàng thượng rất thích muội nói chuyện. Uyển Tần nhắm mắt lại. Muội biết, bởi vì muội vô tranh vô đấu sống nửa đời người, ai ai muội cũng không thuận theo, mà cũng không phụ ai, ai ai cũng không có đắc tội. Muội sống giống như một cái cỏ rác, nhưng mà muội nói lâu như vậy, ngay cả chính mình cũng không nhớ rõ mình đã nói cái gì. Hải Lan ôn nhu mỉm cười: muội không nhớ rõ cũng tốt, chỉ là hoàng thượng nhớ rõ điều gì mà thôi. Mí mắt Uyển Tần phút chốc nhảy dựng. Những gì tỷ tỷ nói với muội nói rồi liền đều quên, chỉ là có câu kia của chính muội lại nhớ kỹ rõ ràng. Chính muội sao? Muội tự nói điều gì? Uyển Tần buồn bực thở dài: nói nhiều lắm, hoàng thượng khó tránh khỏi việc không tin. Hắn nhìn vào ánh mắt của muội mà hỏi muội: việc này sao muội lại không hiểu được cơ chứ? Muội mới nói vì hoàng thượng không để ý đến muội, người bên ngoài cũng coi thường muội, cho nên mới muốn lén lút đi gặp hoàng thượng một chút. Hoàng thượng bán tín bán nghi hỏi muội: vậy muội vì cái gì mà đến nói cho trẫm nghe vào lúc này? Ngữ khí Hải Lan ôn nhu như gió tháng 3, ánh mắt lại gắt gao nhìn chằm chằm Uyển Tần. Muội trả lời như thế nào? Ủy khuất của muội đừng giấu trong lòng nữa, cứ nói ra hết cho hoàng thượng biết đi. Nói hắn hãy nghe kỹ một chút, hắn bỏ rơi muội hơn 10 năm, bây giờ muội chỉ còn huyết lệ. Uyển Tần từ từ nhắm hai mắt lại, như là sợ đến cực điểm, cuộn mình vào trong ngực nàng, bỗng dưng mở to đôi mắt, nhìn thẳng vào Hải Lan, giọng nói cứng rắn: đúng, muội cũng đã nói hết cho hoàng thượng biết, nhưng muội cũng hiểu được việc ủy khuất của muội không đáng gì. Hoàng thượng nghe xong nhất thời thương hại rồi lại thôi. Muội biết hoàng thượng sợ nhất điều gì, muội biết hết. Nàng đè thấp cổ họng, tê tê nói: muội đã nói với hoàng thượng câu: thần thiếp từ trước giờ không dám nói, nhưng hôm nay thập ngũ A Ca đã lớn, trổ mã tuấn tú dung nghị, là tương lai của Đại Thanh chúng ta. Thần thiếp liều chết cũng không dám không nói. Hoàng thượng, nếu ngày sau thập ngũ A Ca có phúc khí kia, có Ngọc Nương như Hoàng Quý Phi bên cạnh, thì Giang Sơn Đại Thanh chúng ta ngày sau sẽ rơi vào tay ai? Hải Lan khiếp sợ đến cực điểm: muội nói như vậy sao? Uyển Tần nặng nề gật đầu, khó nén nghi hoặc lo sợ. Nắm ống tay áo lạ lướt của nàng nói: muội biết hôm nay muội mở miệng nói điều đó, nếu không khiến Hoàng Quý Phi rơi vào chỗ chết, thì ngày sau muội làm sao còn đường sống. Tuy rằng mấy năm nay muội chưa bao giờ thắng nổi ai, nhưng việc đã đến nước này, muội cũng tuyệt không thể thua. Hải Lan cực lực khắc chế hơi thở hỗn loạn của mình, rồi nhẹ nhàng thở ra, nhẹ nhàng vỗ về Uyển Tần. Tóc mai đã có sợi bạc xõa tung, cười nói: sao vậy, muội cũng hận Hoàng Quý Phi sao? Muội cũng chỉ vì muốn nói một hơi, nói ra những lời mà tỷ tỷ dạy muội, cũng là cho tỷ, cũng là cho muội, và cũng vì muốn giải chút ác khí của Dực Khung cung nương nương đang ở cõi tiên. Mấy năm nay muội nhìn chẳng giống ai, làm thị nữ không ra thị nữ, làm cách cách không ra cách cách, làm tần phi không ra tần phi, tuy có hồn phách nhưng chẳng giống người. Nay muội nói nhiều như vậy, càng nói càng mới biết hơn 10 năm qua, trong lòng muội có nhiều oán hận như vậy. Bởi vì tuổi muội cũng đã lớn, mà nàng ta lại cứ hừng hực khí thế mà ôn nhu bên hoàng thượng như vậy. Hoàng thượng kiên kỵ nhất là vì sao nàng ta đã hại bao nhiêu người, nhưng lại có chuyên quyền phóng túng, không nể nang quân thượng như vậy. Năm đó nàng ta hại chết hoàng hậu tỷ tỷ cũng không phải như vậy sao?
Uyển Tần hơi xuất thần, đôi mắt mộng mị, nhưng muội sợ muội nói như vậy thì hoàng thượng cũng chưa chắc sẽ tin. Hải Lan nhẹ nhàng cười, đừng lo, ta chưa bao giờ muốn hoàng thượng tin tưởng mà không chút nghi ngờ, ta chỉ muốn hoàng thượng có lòng nghi ngờ mà thôi. Lòng nghi ngờ sẽ sinh ra ám quỷ, tính tình hoàng thượng có rất nhiều đa nghi, bao nhiêu người đã chết cũng chỉ vì chữ lòng nghi ngờ, ta tin nàng ta cũng không thể thoát được. Uyển Tần nắm chặt lấy đôi tay ốm yếu đầy gân xanh của Hải Lan nói, Hải Lan tỷ tỷ, nay muội mới biết được vì sao Dực Khung Cung nương nương lại thích tỷ tỷ đến vậy. Tay tỷ tỷ thật ấm áp, lời nói của tỷ tỷ khiến cho người ta nghe thấy thật thoải mái. Tỷ tỷ đừng đi, muội muội và tỷ tỷ ở bên cạnh giúp đỡ lẫn nhau đi, tỷ muội chúng ta cùng nhau làm bạn. Hải Lan nhìn ra ngoài cửa sổ, nhìn thấy sắc trời dần dần tắt nắng. Một ngày cô độc nhìn mặt trời mọc mặt trời lặn, thật sự là tịch mịch thấu xương. Hoàng đế gặp lại Hải Lan là ở Mai Ổ. Mấy năm nay, hoàng đế tuy rằng quan tâm tới Vĩnh Cơ, cũng có chút hậu đãi với Hải Lan, nhưng hơn 10 năm rồi, hai người cũng chưa từng nói chuyện. Mai Ổ đã xây được nhiều năm, Hải Lan vẫn là lần đầu đến đây. Nàng tinh tế nhìn cách bố trí Mai Ổ, đúng là lệ doanh song tiệp. Hoàng đế vỗ vai nàng, rất coi trọng ý kiến của nàng. Nàng nhìn có thích nơi này không? Hải Lan luyến tiếc dời ánh mắt. Mai Ổ đều toàn là hoa mai, thần thiếp rất thích. Hoàng thượng nghe xong câu đó liền cảm thấy mỹ mãn, nên hắn mới đàm luận càng nhiều. Hắn nhắc tới thập công chúa được Đôn Phi sinh ra, chiếm được chung ái vô thượng của hoàng đế. Tình cảm phụ tử thân thiết như vậy làm cho người ta giật mình nhớ tới nhiều năm về trước, Dực Khung Cung sinh Ngũ công chúa cũng yêu thương như vậy. Hoàng đế lại nhắc tới Miên Triệu, con của Vĩnh Kỳ, hắn thổn thức không thôi. Cuối cùng hoàng đế lấy trong hộc Nam Dương một cái trân châu ban cho Hải Lan. Hải Lan chỉ thản nhiên nhìn lướt qua, mỉm cười tạ ơn, không sợ hãi, không vui. Hoàng đế nói, nghe nói suốt ngày nàng ăn chay niệm Phật, đóng cửa không ra, Diên Hy cung lạnh lẽo ẩm ướt, không nên ở đó, hay là nàng hãy đến đây ở với trẫm, cùng nhàn thoại nói chuyện với trẫm. Tính ra người còn từ thời vương phủ đến nay cũng chỉ có nàng dịu dàng. Hải Lan cười trừ nói, thần thiếp lớn tuổi, sợ không nhận nổi ân huệ này của hoàng thượng, cái trân châu này. Nàng có chút đăm chiêu, tỷ tỷ lúc còn sống rất yêu thích trân châu, đáng tiếc giờ đây không còn ai yêu thích nữa rồi. Hoàng đế hiểu rõ, nàng cần gì phải vì trân châu mà buồn bã như vậy chứ. Hải Lan mỉm cười nhợt nhạt, không, hoàng thượng ân trạch lục cung, thần thiếp vô cùng cảm kích. Nghe nói hoàng thượng mới ban thưởng cho hoàng quý phi nhất phương dưa hấu bích tỷ, lớn như bàn tay. Hoàng đế cười cười, trẫm đã cho người tạo hình thành hoàng quý phi thích thủy liên, làm cho nàng ta cầm được trong tay mà thưởng thức. Hải Lan muốn cười nhưng vẫn rụt rè ở đôi môi. Hoàng đế lâu rồi chưa từng hậu thưởng như vậy, vị hoàng quý phi kia nhất định cảm động. Nhưng mà hoàng đế cũng không có hứng thú nói chuyện về hoàng quý phi. Thời tiết này khiến cho hoa mai ngự hoa viên nở rộ. Hắn nhìn ra ngoài, Hải Lan hiểu ý, liền cùng hoàng đế đi ra ngoài. Hoàng đế ôn hòa, đem áo choàng làm bằng da chồn tía khoác lên vai nàng. Hoàng đế nhẹ nhàng nắm lấy tay nàng. Du Phi sẽ cùng trẫm đi tới ngự hoa viên. Lý Ngọc hiểu được liền cho nhóm cung nhân lui ra phía sau 10 bước, đi theo xa xa. Hoàng đế thở dài, cũng đã hơn 10 năm, chúng ta không cùng nhau vừa đi vừa nói chuyện. Hải Lan cười nhợt nhạt ngắn gọn nói, dạ. Hoàng đế xin lỗi, Vĩnh Kỳ sớm tạ thế, nàng tịch mịch không ai bầu bạn, trẫm cũng đã không quan tâm tới nàng. Hải Lan cung kính mà tự nhiên, hoàng thượng vì bách tính thiên hạ mà quan tâm, không cần lo lắng đến thần thiếp. Hoàng đế nghỉ chân, lẳng lặng nhìn nàng chăm chú. Hoàng đế nghỉ chân, lẳng lặng nhìn chăm chú. Nàng vẫn như vậy, không để ý đến chuyện sủng ái hay thất sủng. Hải Lan chỉ cúi mặt nhìn xuống đất. Hoàng đế thấy nàng không nói gì, nên thấy không tự nhiên, liền ho khan một tiếng. Trẫm biết nàng không thích trân châu, là Như Ý thích trân châu. Hắn đột nhiên nhắc đến tên này, làm cho Hải Lan có chút ngoài ý muốn. Nàng đột nhiên ngẩng mặt lên mà rung động. Nàng cũng trấn định rất nhanh lại, bởi vì trong các loại châu báu, chỉ có trân châu là có liên quan đến sinh mệnh, làm cho người ta cảm thấy yếu đuối, cho nên hoàng thượng cũng không thích trân châu. Hoa tàn ít bướm, cái sinh mệnh gì đó cũng luôn dễ dàng trôi đi héo bại. Trẫm cũng sẽ già, cho nên Hải Lan à,
Cái ánh sáng đó thì đáng kể gì chứ. Trẫm ban cho nàng trân châu là cảm thấy Như Ý thích thì nàng cũng sẽ thích. Hải Lan thờ ơ cười, cũng chưa chắc. Ví dụ như tỷ tỷ thích hoàng thượng, thần thiếp cũng chưa hẳn đã thích. Lời nói vô vị mà lớn mật như vậy, ngay cả hoàng đế cũng không thay đổi sắc mặt. Hải Lan ôn nhiên hạ thấp người, màu sắc trong mắt. Thần thiếp kính yêu hoàng thượng, tỷ tỷ yêu thích hoàng thượng, đây là bất đồng lớn nhất. Hoàng đế ngưng thần giây lát, nhẹ nhàng quơ tay, thản nhiên nói: đúng, nếu Như Ý hiểu được kính yêu từ đầu đến cuối mà không chỉ có chữ yêu thích, có lẽ nàng ấy và trẫm không rơi vào cảnh như vậy. Một khắc kia, nàng cơ hồ muốn rơi lệ, lại kinh ngạc phát hiện nguyên lai nàng cũng không quen rơi lệ trước mặt nam nhân. Nàng hơi hơi nghẹn ngào. Thần thiếp cứ nghĩ hoàng thượng sẽ vĩnh viễn không nhớ tới tỷ tỷ, vĩnh viễn căm hận tỷ tỷ. Nhưng hoàng thượng lại luôn nghĩ tới việc năm đó hoàng thượng thích tỷ tỷ, cũng bởi vì tỷ tỷ thích hoàng thượng. Trẫm cũng không căm hận Như Ý. Thanh âm của hắn cực nhẹ, tự do xuyên qua trong tiếng gió, có chút mơ hồ khó phân biệt. Trẫm chỉ là không thể không đau lòng đến việc trẫm và Như Ý đều không trở về thuở ban đầu. Hắn nhẹ nhàng vỗ vai nàng nói: Hải Lan, cảm ơn nàng vẫn luôn vì nàng ấy, cho nên cái trân châu kia nàng cứ giữ lấy đi, coi như là vì nàng ấy. Hải Lan nhẹ giọng tạ ơn, từ trong tay áo lấy ra một cái nhẫn ruby, nhẹ nhàng nói: cái nhẫn này là lúc năm đó thần thiếp thay tỷ tỷ đi ban thưởng cái chết cho Lăng Vân Triệt. Lăng Vân Triệt luôn nắm chặt trong lòng bàn tay, không chịu thả ra. Tỷ tỷ chưa bao giờ quý giá cái vật này. Thần thiếp rất muốn biết năm đó hoàng thượng nhận định tỷ tỷ cùng Lăng Vân Triệt có tư tình, có phải là vì cái nhẫn này không? Thần thiếp không dám hỏi tỷ tỷ, chỉ đành cất giấu trong lòng, nay chỉ coi như trả lại cho hoàng thượng. Nhìn có chút quen mắt, hoàng đế tiếp nhận, nắm chặt trong lòng bàn tay. Hắn tựa hồ như đang cực lực suy tư về cái gì đó, trong con ngươi mang theo lòng nghi ngờ. Cái nhẫn này từng xuất hiện trên tay một nữ nhân nào đó. Sau khi Lăng Vân Triệt chết đi, cái nhẫn kia không còn xuất hiện trên tay nữa. Hắn nhớ rõ, đêm qua Uyển Tần lắp bắp có nói một câu: Hoàng Quý Phi cùng Lăng Vân Triệt có tư tình, lại giá họa cho Ô Lạc Na Lạp Thị. Mà sau này người đó vẫn luôn phủ nhận. Cái nhẫn này có được xem như là một cái bằng chứng không? Hoàng đế cảm thấy một trận lạnh lùng, khóe miệng cũng mỉm cười. Là Yến Uyển, Yến Vũ Vân Giang, Du Phi. Nàng sớm đã biết cho nên mới đem đến cho trẫm vật này, xem như là bằng chứng có đúng không? Hải Lan lẳng lặng nói: Hoàng thượng nhận định tỷ tỷ và Lăng Vân Triệt có tư tình, hiểu lầm nhiều năm. Ngày 28 tháng Giêng, còn có ngày 20, là ngày tỷ tỷ cùng hoàng thượng trở nên xa lạ hoàn toàn. Trong mắt hoàng đế ảm đạm, hơi diêu thủ. Đúng vậy, thoáng một cái đã 10 năm. Trẫm nhớ rõ lúc Như Ý ra đi là 49 tuổi. Hải Lan tiến gần đến 2 bước, nhẹ nhàng mỉm cười. Sinh nhật Hoàng Quý Phi cũng mới vừa qua, cũng là 49 tuổi. Năm nay là đại thọ 50, không biết nên tính thế nào. Hoàng đế mỉm cười, đáy mắt hiện lên có chút lạnh thấu xương. Phải không? Tuổi thọ Hoàng Quý Phi chưa chắc đã qua Như Ý đâu. Hắn choàng tay lấy mũ trùm đầu cái áo khoác đội lên đầu nàng, nhu hòa cười nói: Nàng trở về đi, trẫm cũng đi rồi. Thuận đường trẫm muốn ghé qua gặp Uyển Tần một chút, lâu rồi chưa gặp nàng ấy.